Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 177, ngay khi Diệp Phàm gặp lại An Diệu Y, hắn bất ngờ bị nàng tấn công vô cùng quyết liệt mà chẳng nói lời nào. Cũng vì An Diệu Y liên tục tấn công, cả hai lập tức lao vào một cuộc ác chiến kinh thiên động địa mà vẫn chưa kết thúc. Từ trong cổ miếu, họ đánh văng ra thảo nguyên rồi tiến thẳng tới một hồ nước lớn. Đạo pháp, bí thuật và ánh sáng hoàng kim liên tục va chạm. Ở phía xa thấy thế, Lệ Tiên đề nghị dùng thánh binh trấn áp, Ý Nhất Tịch lập tức gạt đi vì nhận ra Diệp Phàm không nỡ ra tay sát thủ. Còn Diệp Phàm và An Diệu Y, cuộc chiến giữa hai người đã giằng co suốt 3 canh giờ. An Diệu Y bộc lộ thực lực vô cùng đáng sợ, khiến Diệp Phàm liên tục kinh ngạc. Cuối cùng, Diệp Phàm buộc phải tung ra lực đạo luân hồi quyền và đấu chiến thánh pháp, dùng thánh vực hoàng kim áp chế và giam cầm được thân thể gia nhân. Cuộc chiến thể xác vừa tàn, trận chiến thần thức lập tức bắt đầu. Diệp Phàm tung thần thức cường đại tấn công thẳng vào tiên thai của An Diệu Y. Bằng một sự áp đảo tuyệt đối nhưng không gây tổn thương, nguyên thần của Diệp Phàm giáng xuống từ trên trời, khống chế hoàn toàn thần niệm của nàng. Đến khi thần điện bị phá tan, một tiếng cười êm ái, quen thuộc vang lên. An Diệu Y gọi Diệp Phàm là tiểu nam nhân và thừa nhận chấp niệm của bản thân quá sâu nên phải thỏa hiệp. Thì ra, An Diệu Y đang bước vào ngưỡng cửa sinh tử mang tên Tiên Tam Trảm Đạo. Vì Diệp Phàm từng quay lưng đi không một lần ngoảnh lại, nàng đã chọn chém đứt đi sinh mệnh cũ, chém đi phần ký ức và tình cảm về hắn để tìm ra đại đạo. Thất bại sẽ tan thành mây khói, thành công sẽ tái sinh vứt bỏ quá khứ. Nghe lời quyết tuyệt của gia nhân, Diệp Phàm vẫn giữ lời hứa sẽ trở thành người hộ đạo, đảm bảo nàng vượt qua cửa ải, trở thành một vị thánh nữ. Dưới màn đêm tĩnh lặng và lạnh lẽo, trên thảo nguyên mênh mông hoang vắng, Diệp Phàm và An Diệu Y sóng vai nhau chậm rãi cất bước. Bầu không khí lạnh lẽo và xa cách trước đó đã tan biến, hai người bước đi trong sự tĩnh lặng, cảm nhận sự hòa hợp bên nhau. Sau một lúc lâu, An Diệu Y nhẹ nhàng lên tiếng, phá vỡ sự im lặng nói: "Ta lại muốn đi Tây Mạc." Diệp Phàm lập tức khuyên nàng nên lưu lại và ngỏ ý muốn đi theo để hộ đạo cho nàng. Tuy nhiên, An Diệu Y từ chối. Nàng khẳng định đạo của mình nằm ở Tây Mạc và nàng phải tự mình đi tới tận cùng con đường đó. Nàng cho rằng nếu ngay cả cửa ải tên Tam Trảm Đạo mà cũng cần người tương trợ thì bản thân không còn tư cách tiến xa hơn. Đồng thời, nàng cũng không muốn trở thành gánh nặng cho hắn. Mỉm cười dưới ánh trăng, nàng nói: "Chờ thánh thể của ngươi thành công, thậm chí đạt tới đại thành thì hãy lại nói tới việc hộ đạo cho ta." Diệp Phàm bày tỏ sự lo lắng bởi cửa ải tiên Tam Trảm Đạo vô cùng nguy hiểm, tràn ngập những điều không thể đoán được, thậm chí từng khiến nhiều đại thánh nhân tộc ngã xuống. Hắn khuyên nàng ở lại và hứa sẽ không ra tay trừ khi tới thời khắc mấu chốt. Dù vậy, An Diệu Y vẫn kiên định lắc đầu, khẳng định đạo của mình ở Tây Mạc và bảo hắn không cần quá lo lắng. Thấy nàng quyết tâm như vậy, Diệp Phàm đành chợp mặc, không biết phải khuyên giải thêm thế nào. Hai người tiếp tục bước đi. Đột nhiên, An Diệu Y cất tiếng hỏi Diệp Phàm có tin vào kiếp sau theo lời Phật giáo giảng hay không. Diệp Phàm tỏ vẻ không đồng tình, cho rằng Phật nói kiếp sau còn đạo coi trọng kiếp này, khuyên nàng không cần suy nghĩ ngợi nhiều. An Diệu Y đáp lại rằng nàng cảm thấy như một phiên bản cũ của mình đã mất đi để nhường chỗ cho một bản ngã ở đời sau. Diệp Phàm khuyên nàng đừng nghĩ nhiều, trong lòng dấy lên cảm giác nữ nhân trước mặt bỗng trở nên mờ ảo, lo sợ nàng ra đi sẽ không còn cơ hội gặp lại. Lúc này, cả hai đi tới trước một ngọn núi lớn nguy nga hùng vĩ, trên vách núi có những đóa hoa lan nở rộ tỏa hương thơm ngát. Nhìn những đóa hoa, An Diệu Y cất lời nói: "Ngươi nhìn những đóa hoa kia, đợi cho gió thu tới thì tất cả đều héo rũ, nhưng mỗi khi mùa xuân tới lại tái hiện cảnh ra hoa, con người có lẽ cũng là như vậy." Nghe thấy thế, Diệp Phàm xoay người lại, đôi mắt bình tĩnh nhìn nàng và hỏi xem có phải nàng đang dự cảm điều gì không. An Diệu Y với thanh âm rất khẽ dặn dò rằng nếu nàng thực sự ngã xuống, hắn hãy xem như vừa đi qua một hồi hoa nở xinh đẹp rồi lại héo tàn. Nghe vậy, Diệp Phàm lắc đầu, cuối cùng hắn lạnh lùng tuyên bố kiếp này chỉ cần hắn cái thế vô địch thì mọi nhân quả hay thuyết pháp đều sẽ bị đánh nát hoàn toàn. An Diệu Y tươi cười ngợi khen khí phách của hắn. Diệp Phàm hỏi tiếp xem có vị Bồ Tát hay Phật giả nào chỉ dẫn đường cho nàng không, rồi nhìn về phía Tây Mạc quả quyết nói: "Vậy được rồi, chờ ta vô địch đương thời sẽ đi tới đó một chuyến, dùng hai nắm tay đánh nát hết thảy nhân quả, cũng muốn lên nhìn Tu Di Sơ một cái." An Diệu Y cười bảo hắn đừng nói những lời đó, mong hắn hãy coi trọng đương thời thay vì nghĩ về tương lai quá xa xôi. Cuối cùng, nàng chỉ nhẹ nhàng nhìn nam nhân trước mắt và nói: "Tiểu nam nhân, ta phải đi rồi." Nàng xoay người định thuận gió rời đi, nhưng Diệp Phàm lập tức vươn tay giữ nàng lại. Không ai nói thêm lời nào, An Diệu Y nhoẻn miệng cười. Nửa canh giờ sau, An Diệu Y mang vẻ đẹp lóng lánh, thanh khiết không tì vết, nhẹ nhàng quay người lăng thân bay lên không trung. Diệp Phàm đứng lẳng lặng nhìn theo dáng hình ngày càng xa xôi của nàng. Một nhánh hoa trong suốt rơi xuống bàn tay An Diệu Y, lời nói cuối cùng của nàng nhẹ nhàng vang vọng lại nói: "Hoa có ngày lại nở, người có khi trở về, quay đầu tâm như cũ. Dù hoa điêu linh, 10 đời, muôn đời còn có thể gặp lại, ngươi nếu có thể chứng đạo, có lẽ ngươi sẽ gặp lại một đóa hoa mà ngươi từng biết." Nói rồi, An Diệu Y cứ thế rời đi, để lại hình bóng mỹ lệ vĩnh viễn khắc sâu vào trái tim Diệp Phàm. Đến đây thì hết tập 178 Giả Thiên. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm nhiều thông tin hơn nữa các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.